Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao cuộc đời mình lắm trắc trở đến thế? Bạn nỗ lực làm ăn, sống thiện lành, không tranh giành với ai, thế mà vẫn bệnh tật, cô đơn, bị lừa gạt, tiền mất, tình tan. Trong khi đó, có người quanh năm mưu mô, chèn ép, lừa lọc, mà vẫn nhà cao cửa rộng, vợ đẹp con ngoan. Có công bằng nào không? Đêm về, bạn nằm nghĩ, tôi đã làm gì sai? Có phải ông trời bất công với mình? Hay tất cả chỉ là xui xẻo? Người ta bảo ở hiền gặp lành, nhưng sao mình ở hiền mà chưa thấy lành đâu? Chỉ thấy lận đận hết lần này tới lần khác. Nếu tôi nói rằng mọi việc bạn đang trải qua hôm nay, dù là nỗi đau hay niềm vui, đều không phải ngẫu nhiên, mà nó được ghi chép lại từ rất lâu, bạn có dám tin không? Giống như bạn ăn một bát canh mặn, không phải vì hôm nay nước bỗng mặn, mà vì hôm qua ai đó đã lỡ tay bỏ thêm muối. Thứ lỡ tay đó, trong cuộc đời, chúng ta gọi là nghiệp. Nhiều người nghe hai chữ nghiệp báo là rùng mình. Thôi chết rồi, chắc mình sắp bị phạt. Nhưng không, nghiệp không phải gậy gộc, cũng không phải lời nguyền. Nó giống như hóa đơn tiền điện, tiền nước. Dùng nhiều, trả nhiều. Dùng ít, trả ít. Bạn tiêu xài phung phí, cuối tháng hóa đơn cao ngất. Có phải ông điện lực ghét bạn không? Không, đó chỉ là kết quả của lựa chọn. Vậy tại sao nhiều người cả đời làm việc thiện, cuối cùng vẫn khổ? Vì họ nghĩ làm việc thiện bằng đầu tư ngay lãi, nhưng họ quên rằng hóa đơn cũ chưa trả thì hóa đơn mới chưa kịp về. Bạn có đang bị nợ nghiệp mà không biết? Thử nhìn lại, bao lần bạn hứa rồi không giữ? Bao lần bạn nói dối cho xong chuyện? Bao lần bạn thấy người khác gặp khó nhưng nghĩ không phải việc mình? Bao lần bạn trách cha mẹ, ghét bỏ người thân, giận dỗi không nói một lời tử tế? Mỗi lần như vậy, một con số âm nhỏ lại được cộng vào tài khoản nghiệp của bạn. Nó không trừ ngay, vì nếu trừ liền, bạn sẽ nhận ra. Nhưng nó tích dần, như cục nợ ngân hàng quên đóng lãi. Một ngày đẹp trời nó đội lên gấp mấy. Ông Hưng, 58 tuổi, làm nghề buôn bán nhỏ. Cả đời không gian dối lớn, nhưng hay nóng tính, chửi bới nhân viên, đẩy người khác vào thế khó để mình có lợi. Ông nghĩ, chuyện làm ăn mà, ai cũng thế. Đến khi tuổi gần 60, vợ bệnh nặng, con cái bỏ đi làm xa, cửa hàng sụp đổ vì một vụ lừa đảo. Ông than, sao đời tôi khổ thế, tôi có giết ai đâu. Sự thật là ông không giết ai, nhưng ông đã bóp chết lòng tin, nhân nghĩa và cơ hội của nhiều người. Nghiệp không đến ngay, nhưng nó đến khi ông nghĩ mình đã yên ổn. Ngay sau đây, tôi sẽ chỉ cho bạn nghiệp thực sự hình thành như thế nào. Vì sao có người ăn ở thất đức vẫn giàu sang một thời gian dài? Và đặc biệt, làm thế nào để dừng cái dòng lặp oan nghiệt này trước khi nó gõ cửa thêm một lần nữa? Nếu bạn đang xem video này, đừng vội rời đi, vì trong vài phút nữa, bạn sẽ thấy thứ khiến 90% người cả đời không nhận ra. Họ không bất hạnh, họ chỉ đang trả hóa đơn, mà họ quên mất mình từng ký. Bạn vẫn còn ở đây. Điều đó chứng tỏ trong lòng bạn đang dấy lên một câu hỏi: nếu nghiệp không phải hình phạt, vậy nó thực chất là gì? Tôi sẽ không đưa bạn đi vào giáo lý cao xa khó hiểu. Thay vào đó, hãy hình dung nghiệp giống như một chiếc sổ nợ vô hình mà mỗi người đều có. Mỗi ngày, mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ của bạn đều như một dòng giao dịch. Bạn giúp một người lạ băng qua đường cộng một điểm dương. Bạn cằn nhằn con gì làm đổ nước trừ một điểm âm. Bạn hứa hẹn rồi quên một khoản nợ nhỏ phát sinh. Nó không báo ngay, không nhắn tin nhắc nhở, nhưng nó ghi lại tất cả. Hãy nhớ lần cuối cùng bạn nộp tiền điện, bạn đâu thấy nhân viên điện lực đứng đó ghi chép từng giờ. Nhưng đến cuối tháng, hóa đơn đến rất chính xác.
Nghiệp cũng vậy, vũ trụ không cần nhắc, nhưng khi đến kỳ, nó luôn thu đúng, thu đủ. Vì sao người xấu vẫn giàu sang? Đây là câu hỏi khiến nhiều người mất niềm tin. Nếu nghiệp có thật, sao nhiều kẻ lừa đảo vẫn sống xa hoa? Hãy tưởng tượng, bạn vay ngân hàng 10 tỷ. 3 năm đầu, bạn được ân hạn trả gốc, chỉ trả lãi nhẹ. Bạn sống thoải mái, tưởng như tiền đó là của mình. Nhưng đến năm thứ tư, ngân hàng siết nợ, lấy cả nhà lẫn xe. Người làm ác cũng vậy. Họ đang xài tiền ứng trước từ nghiệp tốt cũ, nhưng khoản vay xấu đang tăng lãi. Cái ngày đến hạn tất toán không bao giờ báo trước, nhưng khi đến, nó lấy tất cả, và lấy đúng lúc họ chủ quan nhất. Nghiệp hình thành từ đâu? Có 3 gốc chính. 1. Thân, hành động bạn làm, gian dối, trộm cắp, bạo lực. 2. Khẩu, lời nói bạn thốt ra, chửi mắng, nói xấu, hứa suông, làm nhục. 3. Ý, suy nghĩ bạn nuôi dưỡng, ghen ghét, oán hận, khinh thường. 3 thứ này như 3 giọt nước chảy vào cùng một bể chứa. Có người miệng nói lời hay nhưng lòng ghen ghét nghiệp vẫn ghi. Có người nghĩ thiện nhưng tay làm ác nghiệp vẫn tính. Khoa học nói gì về nghiệp? Bạn không cần phải tin tôn giáo để tin nghiệp. Khoa học hiện đại đã có bằng chứng. Nghiên cứu của Harvard Medical School, người thường xuyên tha thứ nguy cơ cao huyết áp thấp hơn 37%. Người giữ thù hận nguy cơ tim mạch gấp đôi. Hiệu ứng cánh bướm, một cái vỗ cánh nhỏ có thể gây bão ở nơi khác. Trong đời sống, một hành động nhỏ hôm nay hệ quả lớn sau nhiều năm. Nhà tâm lý Các Dung từng nói, điều bạn chối bỏ, nó sẽ trở thành số phận của bạn. Đó chính là nghiệp. Bạn không xử lý, nó trở thành kịch bản cuộc đời. Câu chuyện thực tế. Chị Thảo, 45 tuổi, bán hàng online. Nổi tiếng thẳng thắn, nhưng cũng nổi tiếng hay nói lời cay nghiệt. Bao lần chị đay nghiến chồng, mắng nhân viên, chửi khách sau lưng. Chị nghĩ, làm ăn mà, phải cứng. Đến khi bị tố lừa đảo trên mạng, mất gần hết khách, chị mới nhìn lại, cái mình bị, chính là cái mình đã gieo. Chị kể, tôi từng nói một câu làm đứa nhân viên khóc bỏ việc. Lúc đó tôi thấy bình thường. Vậy mà sau này tôi cũng mất hợp đồng chỉ vì một lời tố cáo thiếu căn cứ. Tôi hiểu, đó không phải sự trừng phạt. Đó là lời nhắc. Mày nói sao, đời nói lại vậy. Nhiều người nghĩ, tôi sống hiền lành, tôi không tạo nghiệp. Nhưng nghiệp không tính bằng việc bạn có ác hay không, mà bằng năng lượng bạn phát ra. Bạn im lặng nhìn thấy bất công vẫn là một nghiệp thụ động. Bạn tự trách mình mỗi ngày, ôm hận với chính bản thân, đó là nghiệp tự hại. Bạn làm việc thiện nhưng chờ người khác biết ơn, đó là nghiệp trá hình. Nghiệp không quan tâm bạn có tốt theo định nghĩa xã hội hay không. Nó chỉ quan tâm năng lượng nào bạn đã gửi vào kho dữ liệu của vũ trụ. Ngay sau đây, tôi sẽ chỉ cho bạn vì sao có những biến cố ập đến bất ngờ như trời giáng. Thực ra đã được gieo mầm từ lâu. Cách nghiệp lãi kép như ngân hàng, càng để lâu, càng đau hơn. Và cú twist khiến nhiều người phải thốt lên, hóa ra, nghiệp tốt cũng có thể khiến tôi khổ. Bạn sẵn sàng nghe chưa? Vì từ đây trở đi, những gì bạn biết về nghiệp có thể đảo ngược hoàn toàn. Bạn đã đi đến đây, nghĩa là trong lòng đã bắt đầu hiểu. Nghiệp không phải cái gì xa vời, mà nó âm thầm hiện hữu trong từng quyết định, từng lời nói, từng cách bạn đối đãi với người khác và với chính mình. Nhưng đây là phần khó nghe nhất. Nếu bạn yếu tim, có thể bạn sẽ muốn dừng lại. Có người đang khỏe mạnh, bỗng nhiên ngã bệnh. Có người đang hạnh phúc, bỗng mất tiền, mất người thương, mất danh dự. Chúng ta gọi đó là tai họa, nhưng thực chất đó là khoản nợ nghiệp đã đến kỳ tất toán. Bạn có thấy lạ không? Đa số biến cố lớn đều đến vào lúc ta chủ quan nhất. Vừa định nghỉ ngơi thì bệnh đến, vừa bắt đầu tin tưởng thì bị phản bội, vừa gom góp chút của cải thì bị lừa mất. Nghiệp không phải kẻ thù,
Nó là người thu nợ kiên nhẫn. Bạn hẹn hoài, hứa hoài, rồi một ngày nó gõ cửa, không báo trước. Đây là cú twist khiến nhiều người sốc. Ủa, không phải làm việc thiện thì sẽ sướng sao? Không hẳn. Hãy hình dung bạn giúp đỡ ai đó quá nhiều, không xuất phát từ trí tuệ mà từ thương hại hoặc mong cầu. Bạn nuông chiều người khác, gieo nghiệp tốt nhưng sai chỗ, và đến lúc đó họ lợi dụng bạn. Họ trở nên ỷ lại, lười biếng. Bạn bị hút kiệt năng lượng, mất tiền, mất lòng tin. Nghiệp tốt nếu không đi kèm trí tuệ cũng trở thành quả xấu trá hình. Người ta gọi đó là nghiệp thiện ngu si. Làm điều tốt nhưng không đúng cách, gieo hạt lành vào đất xấu. Câu chuyện thực tế. Cô Mai, 52 tuổi, cả đời làm việc thiện, giúp hàng xóm vay tiền, nuôi cháu mồ côi, cho mượn nhà không lấy lãi. Nhưng cuối cùng chính người cô giúp lại quay lưng, không trả tiền, vu khống cô tham lam, kiện cô ra tòa. Cô khóc. Sao mình làm điều tốt mà lại nhận quả đắng? Sư thầy chỉ nhẹ nhàng nói: cô giúp vì thương người hay vì muốn được thương lại? Cô gieo hạt, nhưng hạt đó mang theo kỳ vọng, oán trách, sân si. Đó không phải hạt lành. Nghiệp giống như tiền lãi ngân hàng. Bạn nợ 1 đồng, không trả lãi mẹ đẻ lãi con. Bạn gieo một hành động ác, để đó không xử lý. 5 năm sau, nó không còn là 1 mà thành 10. Bạn oán hận cha mẹ cư xử lạnh nhạt với con cái học lại cách oán bạn. 10 năm sau, vòng lặp hoàn hảo. Cái đau là nghiệp không chỉ thu của bạn mà còn thu luôn cả những người bạn yêu thương. Bao gia đình tan vỡ, bao đứa trẻ khổ lây, chỉ vì cha mẹ không chịu hóa giải vòng lặp. Hãy thử tưởng tượng, bạn cứ tiếp tục sống như bây giờ, với những oán trách cũ, thói quen cũ, cách cư xử cũ. Mỗi ngày một chút lãi nghiệp cộng dồn. 5 năm nữa, 10 năm nữa, bạn thức dậy và nhận ra mình không còn đủ thời gian để trả nữa. Và điều đáng sợ nhất, không phải là bạn khổ, mà là những người vô tội quanh bạn phải trả thay. Bạn có đang thấy sợ? Đừng, bởi vì phần tiếp theo sẽ là bước ngoặt. Làm sao để không trả nghiệp bằng đau đớn mà bằng trí tuệ? Có cách nào đàm phán với vũ trụ để giảm lãi, kéo dài kỳ hạn, thậm chí chuyển nợ thành vốn? Và đâu là công thức giúp người bình thường như bạn chỉ cần 30 ngày đã thấy nghiệp đảo chiều? Nếu bạn nghĩ mình đã hiểu nghiệp, thì phần tiếp theo sẽ cho bạn biết thật ra bạn mới chỉ đứng ngoài cửa. Bạn đã nghe đủ về cái giá của việc không nhìn lại. Bạn đã cảm thấy cục nợ đó nặng đến đâu. Nhưng tôi không dẫn bạn đến đây chỉ để sợ. Tôi dẫn bạn đến đây để thấy nghiệp không phải gông cùm. Nó là một bản hợp đồng có thể thương lượng. Tin tốt là bạn có thể bắt đầu từ hôm nay, không cần chờ kiếp sau. Bạn không thể xóa hết những gì đã làm, nhưng bạn có thể ghi đè nó bằng những lựa chọn mới, những hành động mới. Giống như một vết mực đen trên giấy, bạn không thể tẩy, nhưng bạn có thể viết tiếp một bức tranh đẹp hơn, che lấp nó. Vũ trụ không trừng phạt, vũ trụ chỉ cân bằng. Nếu bạn gieo hạt xấu, hãy gieo hạt tốt nhiều hơn để nghiêng lại cán cân. Bước 1. Dừng gieo thêm nghiệp xấu. Bạn muốn dọn một căn phòng đầy rác, đầu tiên phải ngưng mang rác vào. Dừng nói lời tổn thương dù chỉ là đùa. Dừng những việc ai cũng làm nhưng bạn biết nó sai. Nói xấu sau lưng, hứa rồi quên, tham chút lợi nhỏ. Dừng trách móc cuộc đời, cha mẹ, con cái, xã hội. Mỗi lần trách là một lần bạn ký thêm một khoản nợ mới. Hãy bắt đầu bằng một ngày không phàn nàn. Chỉ một ngày thôi, bạn sẽ thấy tâm mình nhẹ hơn một chút. Bước 2. Gieo hạt mới mỗi ngày. Bạn không cần làm việc lớn. Nghiệp không tính bằng tiền bạc, nghiệp tính bằng chân tâm và tần suất.
chào hỏi người lao công mỗi sáng, nhường đường khi đang vội, mua đồ về nhớ hỏi người nhà con có muốn ăn không, tha thứ một lỗi lầm cũ mà bạn ôm trong lòng nhiều năm. Hãy coi mỗi việc đó như một hạt giống, vườn không nở chỉ sau một đêm, nhưng nếu hôm nay bạn gieo, mùa sau bạn sẽ gặt. Bước 3. Đối diện và chuộc lại. Đây là phần khó nhất nhưng cũng mạnh nhất. Nếu bạn từng nợ ai đó hãy trả, dù một phần. Nếu bạn từng làm ai tổn thương hãy xin lỗi, dù muộn. Nếu bạn từng bỏ rơi ai đó hãy quay lại lắng nghe, dù chỉ 10 phút. Câu chuyện ông Bình, 61 tuổi. Hồi trẻ, lỡ lừa bạn 200 triệu. 20 năm sau, gặp lại, ông không dám nhìn. Nhưng rồi ông quyết định trả, dù chỉ 30 triệu. Người bạn ấy cười. Tôi không cần tiền, tôi cần ông dám đối diện. 3 tháng sau, công việc ông khởi sắc. Bệnh mất ngủ giảm hẳn. Ông nói, tôi tưởng mình trả nợ cho người ta. Hóa ra, tôi trả nợ cho chính tôi. Bước 4. Ghi sổ nghiệp mỗi ngày. Bạn không thể quản lý cái bạn không đo lường. Hãy thử viết. Hôm nay, tôi làm gì khiến mình nhẹ lòng? Hôm nay, tôi làm gì khiến mình nặng lòng? Chỉ cần 30 ngày, bạn sẽ thấy hành động nào khiến lòng nhẹ là hành động giải nghiệp. Hành động nào khiến lòng nặng là thứ bạn phải dừng. Bước 5. Đặt lại động cơ của việc thiện. Đây là chỗ nhiều người làm sai. Họ làm việc tốt để được khen, được thương, được trả ơn. Việc thiện có điều kiện nghiệp dẫn tính. Bạn giúp, rồi oán. Mình giúp nó mà nó không biết ơn. Ngay khoảnh khắc đó, bạn vừa gieo thêm hạt xấu. Hãy giúp vì bạn chọn sống tử tế, không vì ai cả. Nghiệp ghi nhận động cơ, không ghi nhận màn kịch. Chỉ cần 30 ngày, bạn sẽ thấy khác biệt. Không phải trúng số, không phải bỗng nhiên giàu lên, mà là tâm bạn nhẹ, giấc ngủ ngon, ít xui xẻo vặt. Cơ hội bắt đầu gõ cửa. Bạn không thay đổi thế giới, bạn thay đổi cách mình nợ và cách mình trả. Câu chuyện bà Thu, 57 tuổi. Cả đời sống trong hận chồng ngoại tình. Bà từng nói, tôi sẽ không bao giờ tha thứ. Rồi một ngày, bà nghe một bài giảng. Tha thứ không phải vì họ xứng đáng, mà vì bạn xứng đáng được yên bình. Bà viết một lá thư. Tôi tha thứ cho ông, tôi mong ông bình an. 2 tháng sau, bà ngủ ngon trở lại. Con trai về thăm. Công việc buôn bán thuận lợi. Bà nói, tôi không già đi, tôi mới bắt đầu được sống. Bạn sẵn sàng viết lại kịch bản đời mình chưa? Nghiệp không phải số phận bất công, nó là bản điểm trung thực. Bạn không cần 10 năm để thay đổi. Bạn chỉ cần bắt đầu hôm nay, với một việc nhỏ. Và phần cuối cùng, tôi sẽ chỉ cho bạn cách kết thúc hành trình này để giữ động lực lâu dài. Cách để không rơi vào vòng lặp cũ. Và một lời nhắn khiến nhiều người quyết định thay đổi ngay trong đêm. Chúng ta đã cùng nhau đi một quãng đường dài, từ ngạc nhiên thấu hiểu bàng hoàng quyết tâm hành động. Giờ là lúc khép lại. Nhưng không phải để quên, mà để bắt đầu một chương mới. Những gì bạn đang sống hôm nay, hạnh phúc, khổ đau, thuận lợi hay bế tắc, không phải vì trời ghét bạn. Đó là tấm gương phản chiếu những gì bạn đã gieo. Một lời cay nghiệt năm nào, một việc thiện đã bỏ lỡ, một cơ hội đã phung phí. Và cũng như gương, nó không phạt bạn, nó chỉ trả lại khuôn mặt mà bạn đã tạo ra. Bạn có 2 lựa chọn ngay bây giờ. 1. Tiếp tục sống như cũ, giữ oán hận, trách móc, để nghiệp xấu tích tụ như rác dưới gầm giường. Rồi một ngày, biến cố đến, bạn lại hỏi, sao lại là tôi? 2. Dừng lại và viết lại. Dừng phàn nàn, dừng gieo thêm. Gieo một hạt mới, dù rất nhỏ. Trả một phần nợ cũ, dù chỉ bằng một lời xin lỗi. Không ai đòi hỏi bạn phải trở thành thánh chỉ sau một đêm. Nhưng hạt giống nào gieo hôm nay,
mùa sau sẽ nở hoa. Hãy tưởng tượng 6 tháng từ bây giờ, bạn ngủ ngon hơn, ít bệnh vặt, gia đình bớt căng thẳng, con cái chịu về ăn cơm, công việc thuận hơn, ít bị lừa, ít rắc rối. Không phải vì bạn trúng số, mà vì bạn đã đổi hướng dòng chảy nghiệp. Nghiệp không đáng sợ. Cái đáng sợ là bạn biết mình đang gieo hạt xấu mà vẫn làm. Nghiệp không chậm trễ, nó chỉ cho bạn thời gian để tỉnh. Và nếu bạn đã nghe đến đây, bạn đã hơn 90% người ngoài kia. Họ vẫn chạy theo vận may. Họ vẫn tin vào sự bất công. Họ chưa kịp ngồi xuống để nhìn vào khoản nợ của mình. Nếu video này chạm đến bạn, đừng chỉ nghe rồi quên. Hãy để lại bình luận, tôi bắt đầu trả từ hôm nay. Vì đó không chỉ là câu chữ, đó là lời cam kết đầu tiên của bạn với chính mình. Và nếu bạn thấy một người bạn, một người thân cũng đang loay hoay trong vòng lặp đó, hãy chia sẻ video này cho họ. Có thể chính bạn sẽ là người gửi hóa đơn nhắc nhở, giúp họ kịp tỉnh. Hành trình hiểu nghiệp không kết thúc bằng video này. Nó bắt đầu mỗi sáng khi bạn quyết định: hôm nay tôi sẽ gieo gì? Hôm nay tôi sẽ giữ lại hay buông bỏ? Tôi không hứa bạn sẽ giàu sau một đêm. Tôi không hứa bạn sẽ khỏe lại sau một tuần. Tôi chỉ hứa nếu bạn bắt đầu, bạn sẽ không còn sống trong vô minh. Và đó chính là lúc nghiệp chuyển hóa.